Xin chào mọi người. Hôm nay mình lên video giới thiệu với các bạn một chiếc máy cắt cỏ của hãng Hitachi. Hitachi 24cc các bạn nhé. Hitachi 24cc, hàng Nhật bãi đã qua sử dụng nhé. Hình thức còn rất đẹp. Hàng vừa mới về chưa kịp rửa vệ sinh luôn. Đấy, nấm bẩn đầy người. Rất đẹp luôn, zin nguyên bản luôn các bạn nhé. Này, tay ga này. Công tắc này. Đấy. Zin nguyên bản luôn. Này, cần của nó đây các bạn nhé. Mã số mã vạch này. 49 ở Nhật các bạn nhé. Chân cỏ đầu bò zin. Rất đẹp luôn. Này, hàng chưa có rửa trước gì, bụi bặm các bạn thấy. Trên máy này bụi bặm bám đầy máy này. Đấy. Tắm rửa đi một cái đẹp mướt mượt luôn. 24cc các bạn nhé, lòng 32 ly, thích hợp cho nhu cầu sử dụng của gia đình. Con này thiết kế khá là nhỏ gọn, thích hợp với này những người mà lao động lớn tuổi, phụ nữ hoặc trẻ nhỏ thì dùng con máy này ok. Cắt cỏ gia đình những cái kiểu cỏ thấp như này thì ok nhá. Đối với những kiểu cỏ thấp này thì rất là ok. Con này giá rẻ các bạn ạ, 1,5 triệu nhá các bạn nhá, 1,5 triệu bao ship. Nếu như mà không bao ship là 1,4 triệu, 1,5 triệu bao ship các bạn nhá. Khi mua thì các bạn được tặng kèm đủ đồ phụ kiện như là dây đeo chắn cỏ, da phát, tiếp mở buji. Đó là phụ kiện tặng kèm nhá. Con này giá rẻ cho nên là phụ kiện tặng kèm nó có vậy thôi. Dây đeo chắn cỏ, dao phát, tiếp mở buji nhé. 1,5 triệu bao ship. Giá không bao ship là 1,4 triệu. Ga thì tí, để ga thì hơi thấp các bạn. Khá mạnh. Nói chung là nó thích hợp với này nhu cầu sử dụng gia đình. Nó có 24cc thôi, lòng 32 ly. Nó sử dụng bộ chế ở phía One Pro cho nên là nó rất tiết kiệm xăng. One Pro nhé. Tiết kiệm xăng lắm. Ra này. Trong con này nó công suất nhỏ, giá rẻ, công suất nhỏ và giá rẻ, nó thiết kế nhỏ gọn, riêng nguyên bản nhé các bạn nhé, chưa có thay thế sửa chữa gì. Màu xanh lam nước biển rất là đẹp. Talaka nhé các bạn nhé, thương hiệu Talaka Nhật Bản. Rồi ok, khách nào mà quan tâm đến cái con máy này thì liên hệ ngay với mình qua số Zalo 0983 804 084 để đặt mua hàng nhé. Giá 1,5 triệu bao ship các bạn nhé. Rồi ok, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.